đâu. Ô Satana. Dễ đâu. À. Hả? Dễ đâu. Dễ. Trong bờ game cũng có Satama hả ta? Dễ ghê. Dễ nha. AG quý AG quý chứ mới đúng. Cái bậy thế bạn. Tôi cho bạn biết nè. Vậy cơ mặt cỡ nhau. Ủa mày nhảy đâu ạ? Ủa chị đâu mất tích. Con né đi. Game. Cái này cho bị kéo chơi luôn. Không có hòm sạc gì hết. Sao cho mày biết. Độ của anh mày ghi này cũng nào. Bạn kia. Nổi tiếng rồi nha. Ô cha. Ta nổi tiếng rồi nha. Hiếp bạn tao. Hay quá bạn ơi. Ở đây không chọc gì. Mà ăn chọc là 30 tỷ. Ôi. Mẹ khiếp. Kêu của tao nữa. Cho bạn chứ. Cho dạ chơi dạ này. Đi đâu có được quay ra. Cho anh mày cứ. Dạ anh biết. Mày ở đâu? Mày ở đâu? Tại đâu rồi? Cậu ơi. Dạ. Nhà gà cậu ơi. Trên đó có người à? Tàn. Em không. Cái thằng đồng một mất phạt này. Thoát ra nhanh nha. Bye bye. Trời ơi. Không nhận được cái đây.
Cùng ở cuối cơn đau, em vẫn yêu anh như lần đầu. Tận cùng ở cuối cơn đau, ai trông ngóng ai đêm dài thao thức. Đợi mình giờ đã chia đôi, em cũng đau như anh vậy thôi. Tình nào mà chẳng phải vội, đôi ta có duyên không phần anh hơn. Chỉ muốn bên em lúc này, mặc nắng gió mưa bay, nắng tắt mây đêm kêu về, ở đây sát vai kề. Thời gian trôi qua khiến cho mọi thứ cứ thế nhạt nhòa. Phải chi tình yêu bền lâu không cách xa. Trách bản thân ta quá khờ, đời đâu có như mơ. Kiếp trước ta đâu có nợ, giờ duyên cũng phải mờ. Dầm lưu trong tim có khi đau lắm nhưng cô giả vờ, mà trách ai bây giờ.